Xin chào, nếu ai đã từng nghe đến cuộc hành quân gian khổ ở Triều Tiên vào những năm 1990 thì chắc chắn không thể quên được. Đây không phải là cuộc hành quân của quân đội mà là cách nói khác để chỉ cuộc khủng hoảng lương thực ở Triều Tiên. Phương Tây mô tả đó là một nạn đói khủng khiếp. Thực hư không biết đến tầm nào nhưng chắc chắn nó đủ lớn để trở thành một phần của lịch sử Triều Tiên. Trong khi đó, cùng giai đoạn ấy, Việt Nam đã bắt đầu xuất khẩu gạo ra khắp thế giới, từ một đất nước từng thiếu đói sau chiến tranh. Vậy mà vì sao hai nước đều ở châu Á, đều từng trải qua chiến tranh, đều có những hệ thống chính trị tập trung cao độ mà kết quả lại khác nhau đến như vậy? Triều Tiên ngày nay vẫn phải nhập khẩu và nhận viện trợ lương thực thường xuyên. Nói cách khác, việc thiếu ăn không chỉ là một ký ức của nạn đói thập niên 1990 mà dường như là một phần trong đời sống của đất nước này. Nông nghiệp trong nước không đủ để nuôi sống toàn bộ dân số nên họ luôn phải trông cậy vào bên ngoài. Mỗi năm, Triều Tiên sản xuất được khoảng 4 đến 5 triệu tấn ngũ cốc bao gồm lúa, ngô, khoai, đậu. Con số này nghe qua tưởng nhiều nhưng thực tế lại không đủ. Với dân số hơn 25 triệu người, họ cần ít nhất là 5,5 cho đến 6 triệu tấn lương thực để đảm bảo đủ ăn. Nghĩa là năm nào cũng thiếu hụt từ nửa triệu cho đến cả triệu. Nếu gặp thiên tai, hạn hán, lũ lụt, sự thiếu hụt này có thể tăng lên đến những con số cao hơn. Nó khiến cho bất kỳ quốc gia nào cũng phải lo lắng. Để bù đắp vào khoảng trống này, Triều Tiên buộc phải nhập khẩu và nhận viện trợ. Trung Quốc là nguồn cung cấp chính, vừa bán bình thường vừa viện trợ không hoàn lại. Nga những năm gần đây cũng tăng cường cung cấp lúa mì, nhất là khi quan hệ giữa hai nước trở nên gần gũi hơn. Ngoài ra, các tổ chức quốc tế như Chương trình Lương thực Thế giới trước kia cũng đóng vai trò quan trọng đưa gạo, ngô và dầu ăn vào trong Triều Tiên. Tuy nhiên, từ khi Triều Tiên đóng cửa biên giới vì Covid-19, hoạt động này đã giảm hẳn. Một ví dụ rõ ràng là năm 2019, Triều Tiên phải nhập khẩu và nhận viện trợ tổng cộng hơn 1 triệu tấn ngũ cốc, chiếm từ 15 cho đến 20% nhu cầu trong nước. Điều này cho thấy nếu không có nguồn cung bên ngoài, nguy cơ thiếu ăn quy mô lớn sẽ quay trở lại. Nếu so sánh với Việt Nam, sự khác biệt thực sự là quá lớn. Việt Nam hiện nay lúc nào cũng nằm trong top 2, top 3 đất nước xuất khẩu gạo lớn nhất thế giới, thu về hàng tỷ đô la Mỹ. Trong khi đó, Triều Tiên vẫn loay hoay với mức sản lượng chỉ bằng một phần nhỏ của Việt Nam và thường xuyên lệ thuộc vào viện trợ hoặc nhập khẩu. Có thể nói là tình cảnh của hai nước rất khác nhau, theo những thông tin của Tổ chức Nông lương Thế giới. Vậy, vì sao Triều Tiên không phát triển nông nghiệp như Việt Nam? Để hiểu vì sao nông nghiệp Triều Tiên khó phát triển, trước tiên phải nhìn vào địa lý của đất nước này. Nếu nhìn vào bản đồ Triều Tiên, bạn sẽ thấy phần lớn lãnh thổ là núi và cao nguyên. Con số lên tới khoảng 80% diện tích. Núi non nối tiếp nhau, kéo dài từ phía Bắc xuống tận phía Nam. Và những dãy núi này giống như xương sống của cả đất nước Triều Tiên, chia cắt đất nước, khiến diện tích ở đồng bằng trở nên ít ỏi và manh mún. Những đồng bằng lớn nhất của Triều Tiên nằm ở ven biển phía Tây và phía Nam. Ví dụ, đồng bằng Bình Nhưỡng chạy dọc theo sông Đại Đồng, hay là đồng bằng Hoang Hy ở phía Nam sát với Hoàng Hải. Mà phiên âm Hoang Hy ra thì cũng chính là Hoàng Hải. Diện tích của chúng chỉ vài nghìn km vuông nếu đem so sánh với đồng bằng sông Hồng của Việt Nam hay là đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam thì quá nhỏ. Toàn bộ diện tích trồng lúa của Triều Tiên cộng lại cũng không bằng 1/10 của miền Tây Việt Nam. Triều Tiên có sông ngòi, nhưng đa phần ngắn và dốc bởi vì nó bắt nguồn từ những dãy núi. Những con sông như là Áp Lục, Đồ Môn, Đại Đồng chủ yếu chảy xiết, ít phù sa, mùa đông lại còn đóng băng. Chúng không để bồi đắp thành những đồng bằng phì nhiêu như đồng bằng sông Hồng hay là đồng bằng sông Cửu Long. Vì vậy, ruộng đất ở Triều Tiên vốn đã ít, lại không được màu mỡ cho lắm. Đất là một chuyện, thời tiết lại là một chuyện khác. Khí hậu thực sự là một trong những yếu tố then chốt khiến nông nghiệp Triều Tiên rất khó phát triển. Đất nước này nằm ở vĩ độ cao, tức là chịu ảnh hưởng trực tiếp của gió lạnh Siberia, nên mùa đông rất dài và khắc nghiệt hơn nhiều so với Việt Nam. Vào những tháng lạnh nhất, nhiệt độ có nhiều nơi xuống đến mức âm 20 độ C, tuyết phủ dày, sông hồ đóng băng, ruộng đồng hoàn toàn bất động. Trong thời gian này, nông dân gần như không thể làm gì trên cánh đồng ngoài việc chờ tuyết tan và muối kim chi. Đến mùa hè, khí hậu chuyển sang nóng ẩm hơn, nhưng giai đoạn này chỉ kéo dài 4 đến 5 tháng, ngắn hơn rất nhiều so với chu kỳ canh tác ở các vùng nhiệt đới. Điều đó có nghĩa là gì? Điều đó đồng nghĩa với việc người nông dân Triều Tiên chỉ có một cơ hội duy nhất trong năm để trồng trọt. Thông thường họ phải chọn giữa một vụ lúa ở các đồng bằng ven biển phía Tây hoặc một vụ ngô ở những vùng đất cao hơn. Nếu năm đó mưa thuận gió hòa, sản lượng thu về đủ để chống chọi qua mùa đông dài.
Nhưng nếu chẳng may gặp thiên tai như là hạn hán vào đầu mùa hay là lũ lụt vào cuối mùa thì coi như công sức cả năm sẽ đổ xuống sông xuống biển, lương thực sẽ thiếu hụt trầm trọng. Một điểm khó khăn nữa là lượng mưa ở Triều Tiên phân bố không đều. Hầu hết mưa rơi dồn dập trong 2 tháng 7 và 8, thường kèm theo bão hoặc mưa lại rất lớn. Nước quá nhiều trong thời gian ngắn thì lại gây ra lũ lụt, ngập úng đồng ruộng. Nhưng sang mùa đông, thời tiết lại khô hạn khiến cây trồng thiếu nước. Vậy nên người nông dân Triều Tiên phải luôn sống trong thế bị động, hoặc là chịu cảnh ruộng đồng chìm trong nước, hoặc là đối mặt với việc khô hạn và nứt nẻ. Trong khi đó, Việt Nam nhờ khí hậu nhiệt đới gió mùa đông lạnh nhưng không phải là quá lạnh, mùa hè kéo dài nên có thể trồng 2 đến 3 vụ lúa mỗi năm. Nếu vụ này mất thì vụ sau vẫn còn cơ hội để mà gỡ lại. Còn ở Triều Tiên, một năm chỉ có một vụ ngắn ngủi mà thôi. Đất đai ở Triều Tiên cũng là một bài toán khó. Đất đai ở đây lại nhanh bạc màu vì thiếu phân bón. Nông dân nhiều nơi phải tận dụng cả sườn đồi, sườn núi để trồng ngô và khoai. Cách ngày canh tác này vừa năng suất thấp, vừa khiến đất bị xói mòn nặng nề. Ngược lại, Việt Nam có những cánh đồng phù sa màu mỡ được sông bồi đắp hàng năm nên cây lúa cứ thế mà tốt tươi. Nói một cách dễ hiểu, Triều Tiên phải sống trên một mảnh đất khó tính, vừa nhiều núi, vừa lạnh, vừa ít đồng bằng. Trong khi Việt Nam ngược lại được ưu ái với những đồng bằng rộng lớn, đất màu mỡ, sông ngòi thuận lợi. Chính sự khác biệt địa lý này đã quyết định con đường nông nghiệp của hai nước. Việt Nam trở thành một cường quốc xuất khẩu gạo, còn Triều Tiên vẫn mãi chật vật với bữa cơm hàng ngày. Nhưng chả lẽ cả đất nước này họ lại không trồng được cây gì hay sao? Hãy nói về Việt Nam trước. Ở Việt Nam, cây chủ lực ai cũng biết rõ ràng là lúa nước. Hình ảnh con trâu đi trước, cái cày theo sau, gắn liền với ruộng lúa. Nhưng Triều Tiên thì khác. Ngô, đây mới là cây trồng chính của họ. Ngô có thể trồng được ở vùng đất dốc, chịu lạnh tốt hơn lúa, cho năng suất nhanh. Người Triều Tiên thường ăn cháo ngô, bánh ngô hoặc trộn ngô với gạo để mà nấu cơm. Nghe hơi giống đời sống của đồng bào người Mông tại Việt Nam. Lúa thì chỉ trồng được ở những vùng đồng bằng ven biển phía Tây, nơi có khí hậu ấm áp hơn một chút. Diện tích trồng lúa thì chỉ khoảng 500.000 cho đến 600.000 ha, nhỏ hơn rất nhiều so với Việt Nam. Việt Nam khoảng 7,5 triệu ha. Khoai tây và khoai lang cũng khá phổ biến. Khoai tây là cứu cánh trong nhiều năm mất mùa vì nó chịu lạnh khá tốt và có thể trồng ở vùng cao. Triều Tiên cũng cố gắng phát triển đậu tương để ở một phần nào đó lấy đạm từ thực vật, nhưng sản lượng không đủ để thay thế nguồn đạm động vật vốn đã thiếu. Trong khi đó, Việt Nam ngoài lúa còn trồng đa dạng các loại cây, ngô, khoai, sắn, cà phê, hồ tiêu, trái cây nhiệt đới, rất nhiều, vân vân, mây và mây. Sự phong phú này đã giúp giảm rủi ro nếu một vụ mùa nào đó thất bát. Những cái cây mà không ăn được thì chúng ta hoàn toàn có thể bán đi để lấy tiền. Có người lại bảo thời tiết là một chuyện, khí hậu là một chuyện, quan trọng là cách làm. Ví dụ Việt Nam đã có chính sách khoán 10 sau đổi mới, giao ruộng cho từng hộ nông dân để họ tự quyết định sản xuất, nộp thuế, còn lại thì được hưởng. Người nông dân có động lực để chăm sóc, để sáng tạo, để cải tiến và nhờ đó thì năng suất tăng vọt bởi vì người nông dân được hưởng thành quả trực tiếp của mình. Triều Tiên thì vẫn giữ kiểu nông trường tập thể, nông dân đi làm theo chỉ đạo, sản phẩm chủ yếu nộp hết cho nhà nước. Khi không có động lực, họ chỉ làm cho đủ xong, cho đủ việc. Cộng thêm thiếu máy móc, phân bón, hạt giống tốt, sản xuất trì trệ. Có thể nói yếu tố con người, yếu tố quyết định tất cả. Bởi vì cũng Việt Nam chúng ta đấy thôi, vẫn là những con người ấy, vẫn là ruộng ấy, vẫn là đồng ấy. Thế mà ngày xưa thiếu ăn, còn bây giờ thì ăn mãi không hết, xuất khẩu lại dư thừa. Việt Nam xuất khẩu gạo lúc nào cũng top 2, top 3 thế giới. Triều Tiên thì ngược lại, hàng năm vẫn phải nhập khẩu lương thực hoặc nhận viện trợ, đặc biệt từ Trung Quốc và các tổ chức quốc tế. Có những năm hạn hán thì lại càng vất vả hơn. Người dân Triều Tiên vì thế đã có thời gian phải ăn ngô, ăn khoai thay cơm, khẩu phần ít thịt, ít cá. Có thể nói, Triều Tiên không phát triển nông nghiệp như Việt Nam, trước hết vì thiên nhiên không ưu đãi, núi nhiều, đồng bằng ít, mùa đông lạnh, mùa vụ ngắn. Nhưng quan trọng hơn, họ vẫn duy trì mô hình nông nghiệp tập thể, kém hiệu quả, thiếu cơ giới hóa, thiếu phân bón và giống tốt. Việt Nam thì ngược lại, đồng bằng rộng lớn, khí hậu thuận lợi, cộng thêm chính sách đổi mới hợp lý, đã biến bát cơm không no đủ trở thành bát cơm đầy đặn và những container gạo xuất khẩu. Trong đó có những container gạo được chở thẳng đến Triều Tiên. Nói một cách nôm na, Việt Nam vừa có đất tốt, vừa có chính sách tốt. Triều Tiên thì gặp cảnh đất xấu và cơ chế cứng nhắc. Và vì thế, dù cùng ở châu Á, cùng một thời khó khăn, cùng một chế độ có những sự tương đồng, nhưng nông nghiệp Việt Nam đã vươn ra thế giới, còn nông nghiệp Triều Tiên vẫn chật vật, lo cho bữa ăn ở trong nước. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ.
Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.